Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món bánh niếp hấp nè. Vừa ngon vừa dễ, bánh thì dẻo mà nó thơm. Mình thấy bánh nó ngon giống y như là bánh khoai mì nhưng mà nó dẻo mềm dữ lắm. Kết hợp bên trong là nhân đậu xanh nữa, ngọt ngọt béo béo. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện luôn nha. Ở đây là mình có 150g đậu xanh khô là khoảng nửa chén. Mình ngâm nước trước khoảng 2 tiếng đồng hồ vậy đó. Cho nó nở mềm thì mình nấu nó mới nhanh. Các bạn xả sạch, sau đó thì mình cho hết vào trong nồi. Thêm vào đây khoảng 400ml nước thôi, tại vì mình ngâm rồi á. Nấu thì các bạn mình cứ để lửa lớn rồi mình đậy nắp. Canh chừng nếu mà thấy nó sôi lên thì các bạn mở nắp nha, không thôi lên chút nữa nó trào một cái là mình phải lau bếp mệt luôn á. Có bọt nè, bây giờ mình sẽ hớt bọt rồi hạ lửa lại ha. Hớt bớt cái phần bọt thì nhân của mình nó sẽ trong và nó ngon hơn. Rồi bây giờ mình để lửa thấp, đậy nắp hở vậy nè, cho nó đừng có bị trào. Mình kết hợp ở đây là 2 trái bắp Mỹ nè, bắp ngọt, 2 trái này cũng lớn nha. Lột sẵn rồi mình cũng rửa sạch rồi đó. Có bắp vô thì cái màu nó cũng hấp dẫn nữa. Các bạn sẽ bào lát ra cho nó mỏng mỏng, bào cũng được hoặc là mình xắt cũng được nữa. Bào thì nó nhanh hơn, nó mỏng hơn chút, mình xay nó cũng dễ. Quay trở lại cái nồi đậu, mình thấy nó cạn nước rồi nè. Bây giờ mình sẽ để lửa thiệt là nhỏ, đậy nắp kín cho đậu nó chín mềm và nó khô hơn. Mình dùng ở đây là 400g bột nếp, thì các bạn dùng loại nào cũng được. Bên đây là mình có 300ml nước cốt dừa nha, để chút nữa mình pha vào trong bột cho nó béo. Thêm là khoảng nửa chén đường 150g, kết hợp với một chút muối. Phần bắp mình bào sẵn rồi nè. Bây giờ các bạn sẽ cho cái phần bắp vào trong cối mình xay ha. Xay bằng cái cối nhỏ mini thì mình thấy cũng tiện. Các bạn có thể mua trong phần mô tả video hoặc là vào ảnh kênh chuyển đến cửa hàng và mua ủng hộ mình nha. Thêm vào đây một ít nước cốt dừa nè. Mình sẽ chia ra 2 lần để xay. Cối nó hơi nhỏ đó nên là xay một lần nó không có hết, xay chút xíu là nó nhuyễn nè. Xay ra xong thì các bạn cho hết vào trong chảo nha. Rồi mình sẽ thêm vào trong đây cái phần đường. Muối cũng chuẩn bị mình cho vô luôn. Rồi bây giờ bắt lên trên bếp ha. Các bạn khuấy sơn cái mình bắt lên trên bếp để mình nấu cho cái hỗn hợp đường nó tan ra. Nấu chút xíu chỉ cần đường nó tan, phần bắp của mình nó nóng lên là được. Thì cái bước này chút mình trộn vào trong bột nếp, bột nó sẽ đặc giống như là mình lấy trùng bột vậy đó. Nhưng mà đối với bột nếp không có cần sôi. Rồi bây giờ quay qua đây các bạn sẽ cho hết phần bột nếp vào thau. Tiếp theo mình cho cái nước bắp vô nè. Bắp này nó sẽ sệt sệt mình trộn đều lên ha. Nếu mà lỡ các bạn dùng bắp có hơi nhiều quá, nó hơi nhão thì mình cho thêm chút xíu bột nếp khô cũng được nữa. Còn nếu mà nó có khô thì mình thêm chút xíu nước cốt dừa. Cũng dễ, không có khó đâu. Trộn xong mình để đây cho nó nghỉ một chút ha. Quay qua bên đây cái nồi đậu xanh của mình nãy giờ nó cũng chín rồi nè. Mình khuấy đều lên cho nó mịn ra một cái. Xong rồi mình hãy lấy bỏ qua bên cái chảo để xên nhân. Nó hơi nhão đó. Mình thêm vào trong đây chút muối, 2 muỗng canh đường, chút xíu dầu ăn nữa để cho nhân nó bóng hơn. Mình xên nó không có bị dính chảo. Nhân này là nếu mà nãy nấu mà nó có khô đậu thì các bạn cứ cho đường, muối trực tiếp vào trong nồi mình khuấy luôn cũng được. Do là mình nấu nó hơi nhão, nó chưa có được khô nên là mình phải cho vào trong chảo mình xào kỹ lại một chút là được rồi ha. Mình để nguội một chút nhưng còn khô hơn nữa. Mình để bột nghỉ nãy giờ thì mình thấy nó cũng khô hơn chút rồi nè. Khuấy đều lên cái rồi mình gói bánh được rồi. Mình lót ở bên dưới là miếng lá chuối cắt sẵn ra hình tròn vậy nè. Các bạn sẽ lấy dầu ăn mình thoa lên cái lá trước nha. Một chút nữa mình để cái viên bột lên nó không có dính. Rồi cũng thoa dầu ăn vào trong tay để chống dính. Các bạn sẽ bắt bột bằng cái tay luôn cho nó dễ. Mình tạo hình nó cũng đẹp nữa. Thì mình lấy đại nha. Một viên bột thì nó sẽ 1/3 cái viên nhân thôi. Nhân nhiều quá ăn cũng ngán lắm nên là nhân cũng ít ít Cho nhân vô.
Rồi cái mình túm bột lại. Bột của mình nó có bắp á, một chút mình hấp ra nó cũng khô ráo chứ nó không có nhão đâu. Vo tròn lại. Có thể thấm thêm chút xíu dầu ăn nha, để cái bề mặt ở bên ngoài nó láng hơn. Một chút mình hấp ra cái bánh của mình nó bóng láng và nó không có bị khô. Rồi vậy là mình cũng đã làm xong một cái bánh hình tròn rồi nè. Cũng gói tiếp nha. Lấy 3 phần bột, 1 phần nhân. Gói xong cái mình túm tròn lại. Ở đây là mình làm hình tròn á, cho nó nhanh á. Nếu mà các bạn thích in khuôn thì mình làm hình tròn xong cái mình cho vào trong khuôn cũng được. Hoặc là mình làm cái mình cho vào cái chén cũng được nữa. Lót lá chuối ở bên dưới thì nó sẽ thơm mùi lá chuối, cũng hấp dẫn hơn. Làm xong thì các bạn cứ lần lượt mình sắp vào trong cái nồi hấp luôn nha. Một chút nữa mình đem hấp luôn cho nó nhanh nè. Bắt sẵn nồi nước sôi. Bánh này mình hấp lửa dừa trong vòng 15 phút. Cứ khoảng 5 phút thì các bạn mở nắp xả hơi một cái. Mình xả khoảng 2 đến 3 lần trong thời gian hấp thì bánh nó không có bị nở phình. Và lửa cũng ở mức trung bình thôi. Đủ thời gian là bánh nó chín nè. Màu sắc rất là bắt mắt luôn. Màu vàng tự nhiên từ bắp. Kết hợp với bột nếp nữa. Bánh dẻo thơm. Và bánh nó không có bị chảy nha. Mình trộn bắp vào bột thì mình thấy nó định hình rất là đẹp luôn. Tròn do à. Bánh mình lấy ra có thể ăn nóng hoặc là chờ nguội ăn cũng đều ngon luôn. Không có bị khô cứng đâu. Thoa dầu vào bánh thì giúp cho bánh nó bóng mềm nè. Và để nguội cái lớp mặt nó không có bị khô. Nhìn y như là cái viên chè trôi nước vậy đó các bạn ha. Mà làm kiểu này thì không có cần phải nấu thêm nước đường đâu. Ăn nó có độ ngọt, độ béo sẵn luôn rồi đó. Phần nhân ở bên trong cũng bắt mắt nữa. Có thể kết hợp nhân đậu xanh hoặc là nhân dừa tùy ý thích à. Sẵn mình thắng nước cốt dừa cái mình cho thêm chút xíu hành lá đó. Khi ăn cho lên trên mình ăn cùng cũng được, cũng ngon luôn. Hoặc là các bạn ăn không cũng ngon luôn nha. Đối với bánh ngọt thì thích chan thêm chút nước cốt dừa vô để tăng thêm cái độ béo. Bột và bánh rất là hấp dẫn luôn ha. Bắt mắt nhất chính là cái màu sắc của bắp á. Rồi bây giờ mời các bạn cùng thưởng thức với mình ha. Bột thì nó dẻo nè. Ăn lên mình cầm cái bánh lên nó tựa giống như bánh khoai mì hấp. Nhưng mà ăn vào nó có cái mùi bắp. Và cái độ ngọt của bắp ăn rất là lạ miệng luôn. Bây giờ thì cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu như chưa đăng ký thì bấm đăng ký ủng hộ mình và mua thêm các sản phẩm ở trong kênh, trong cửa hàng kênh ủng hộ mình nha. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.